Chào mừng các bạn đã trở lại kênh YouTube của Phạm Nhân Chấm Đồ. Hôm nay mình sẽ làm video clip mới là hướng dẫn các bạn add CK Finder 3x vào các framework hoặc là sử dụng có thuần. Rồi, đây là trang cá nhân của mình. Rồi, hoặc các liên hệ khác các bạn thể vào trang Facebook của mình. Có nhu cầu hỏi gì đó, các bạn có thể kết bạn trực tiếp với mình. Hoặc các bạn có thể xem những theo dõi kênh YouTube mình để nhận những video mới nhất. Rồi, bước đầu tiên, đây là cho bạn xem trước giao diện hoàn thành. Sau khi mình đã test thử và test thành công, thì đây là giao diện các bạn quá quen thuộc rồi. Ở đây mình không có làm cái nút browse hoặc là CK Editor chèn vô. Ở đây mình chèn test thôi, nó chạy được nó ok. Còn các bạn về nhà có thể làm dạng browse lên, hoặc là add CK Editor vào. Rồi, bước đầu tiên các bạn phải lên trang CK Finder. Bạn tải suộc về, bấm vào đây CK Finder 5.1, các bạn tải về, gói nén. Mình đã tải sẵn rồi, mình để màn hình desktop. Đây, sau khi bạn tải về, các bạn giải nén ra, check here. Rồi trong bên này, trong cái mục này là mình sẽ up lên cái trang của mình và các bạn tải về. Trong suộc này sẽ có đầy đủ các file mình đã tối ưu hết rồi. Các bạn chỉ việc về và chép đè lên cái file hiện có của CK Finder và tải về thôi. Ở đây mình sẽ hướng dẫn các bạn từng bước để các bạn làm để biết như thế nào. Rồi sau khi giải nén xong, chúng ta copy suộc này vào thư mục project. Rồi project này nguyên mẫu chưa gì hết. Rồi bạn vào public. Rồi bây giờ mình sẽ tạo một số thư mục. Rồi get và thư mục upload. Rồi chưa có gì hết. Rồi get mình quăng cái cục CK editor vào đây, Finder vào. Rồi tạm thời giờ mình chưa có gì hết nè, trang này chưa có, đang chép vào, quên. Đây, nó đang chép vào. Bạn đợi trong giây lát. Chúng ta thấy ở phiên bản này nó khá là nặng, suộc của CK Editor tới lúc nãy mình thấy là 22 MB, nó rất là nặng nên ta chép sẽ hơi bị lâu. Đây mình sẽ hướng dẫn, tại vì CK Finder 3x nó sẽ không hỗ trợ bản hình thumb như của 2x, thì ở đây mình sẽ hướng dẫn cho các bạn luôn làm lấy hình thumb cho phiên bản 3x luôn. Cái này thì mình thấy là chưa hỗ trợ nhiều. Mình cố gắng dùng các file chỉnh sửa lại để nó hiển thị. Rồi, đây là suộc project. Bây giờ chúng ta thử gõ project trước. Rồi com. Rồi đây chỉ là list file, nó chưa có gì. Thì cái này các bạn quen thuộc rồi. Đầu tiên chúng ta bước 1, các bạn chép tất cả file này ra, trừ những cái file vừa tạo ra project ra, đem ra suộc gốc này. Rồi bước thứ hai, chúng ta edit file index lại, xóa hai cái dòng dấu chấm chấm này đi vì chúng ta đã di chuyển thư mục rồi. Rồi đóng nó lại. Rồi ta test lại thử. Ok, suộc Laravel đã chạy. Rồi bây giờ chúng ta quay lại bên suộc bên này CK Finder. Rồi bây giờ tại sao bị lỗi này, nó báo như thế này thì đơn giản chúng ta chưa có phân quyền cho nó. Đây, phân quyền nó bằng font. Bây giờ chúng ta cho thử phân quyền bằng chu thì sẽ thấy các bạn thấy sửa lại này xíu cho các bạn dễ, tí nữa chúng ta dễ lấy hình. Bên viết chữ thường hết cho nó dễ ha. Rồi bây giờ mình cho sửa thành chu trước. Rồi đây, bản demo. Rồi các bạn muốn mất bản demo này, chỗ demo này
thì các bạn có thể vào trang của mình. Ở đây mình đã rắc hết được phiên bản CK Finder 3X cho Kaizen rồi. Bạn vào phần ứng dụng này, trang web mình, bạn vào CK Finder Kai. Rồi, các bạn lưu ý đọc kỹ như thế này ha. Thì ở đây chúng ta sẽ chọn là version là 3X. Lưu ý ở đây nó sẽ chọn là domain của mình. Ví dụ là mình chọn là lowcheck.com thì bạn copy tên miền, có thể copy World Wide Web cũng được, không sao hết. Rồi, chọn General. Ở đây sẽ có key, copy key này vào mục license. Rồi, copy vào. Lưu ý nếu các bạn đã copy key rồi, chạy rồi nhưng mà nó vẫn còn chữ demo này thì các bạn có thể, ở đây mình đã mất rồi. Nhưng mà nếu chưa mất thì các bạn vui lòng tạo key lại một lần nữa. Đến khi nào được thì thôi. Vì có thể mình không có kiểm tra viết code, kiểm tra nó bắt buộc được, nên chỉ kiểm tra một số cái thôi. Khi nào được ok thì các bạn là sử dụng thôi ha. Rồi, bước thứ hai, tiếp tục config. Rồi bây giờ làm sao để cho nếu các bạn sử dụng trực tiếp, các bạn gọi của CK Finder vào, gọi trực tiếp của Bootstrap vào, thì Autorat nó sẽ không nhận. Trên đây sẽ báo lỗi ngay. Rồi ví dụ như mình có suộc khẳng có sẵn nè, mình sẽ có các file config này. Ở đây là gọi đây ha, mình gọi lệnh nè, vendor vào, ví dụ copy vào đây, mình đưa vào trên này, gọi lệnh đây, mình gọi vào, rồi mình gọi vào, mình sẽ chạy thì sẽ lỗi ngay và không thể chạy được. Thì cách để mình làm đầu tiên, cách mình làm đầu tiên là gì? Vào bản thư mục core này, connector này, rồi sell cái file này về thư mục này, đây, đó, sell về. Rồi vendor thì các bạn chỉnh lại là qua điểm core, rồi connector, rồi php, rồi save vendor, rồi config thì người ta lấy trực tiếp vì đang ngăn cấp file. Rồi sau đó làm gì? Ở đây các bạn có thể đưa cái này vào đây, bạn gọi trực tiếp ở đây thì bây giờ nó sẽ nhận cái đường dẫn, nhận cái suộc của Laravel, các thư mục Autolog của Laravel. Rồi mình chạy ok, sẽ ra đó bước thứ nhất. Hoặc các bạn có thể ở suộc mình đã sell ra thành file mới, ở suộc mình sẽ sell thành cái file tên là Laravel. Rồi mình require cái file Laravel vào. Rồi đây là file Laravel. Mình nhầm rồi, connector đây. Rồi require vào, các bạn có thể chỉnh sửa khác thì thêm vào cái file Laravel để cho dễ. Rồi đó là thứ nhất. Rồi bước tiếp theo các bạn làm gì? Rồi bây giờ chắc chắn đã nhận được cái của Laravel rồi, mình sẽ thêm, đây là cái file mình đã sẵn rồi, mình để làm tiện lợi mình sẽ copy qua thôi ha. Rồi ở đây các bạn hãy dùng request, gõ request ha, bạn hãy gọi request file, request và cái out để kiểm tra, để kiểm tra phân quyền. Rồi mình copy qua nhanh ha. Rồi đây để trên này cho dễ. Rồi out. Rồi đây mình sẽ copy sẵn cái này đi, rồi cho nhanh các bạn, mình hướng dẫn các bạn sau. Đây copy,
Rồi, rồi đây là request ha, config và user info, cái này sẽ là thông tin user. Rồi cái này là check, kiểm tra xem có đăng nhập, user có đăng nhập chưa. Vua này các bạn tùy theo cái trang web các bạn quy định là vua gì thì các bạn tên là vậy ha. Rồi lấy thông tin nếu có lấy thông tin, và request nếu các bạn có đưa tham số vào thì tí nữa mình sẽ chỉ các bạn được cách nào đưa tham số vào, đường link của Scavenger. Các bạn thấy là ví dụ đây mình sẽ usual, các bạn xem network, rồi mình request lại, các bạn thấy đây, tí nữa sẽ chỉnh thêm ha. Đây connector các bạn thấy là đây có hai tham số, comment và lan, đây là hai tham số của request. Bây giờ mình đưa thêm tham số thứ ba, tham số thứ tư vào và tham số thứ năm vào thì các bạn sẽ thể là config vào file config và bạn đưa thêm tham số vào, thì tí nữa mình sẽ chỉ cái nào cái này. Rồi cái này mình ban đầu bạn để trống nha, ở đây ban đầu các bạn sẽ để trống, các bạn để trống. Còn mình sẽ để test, nên mình sẽ để cái này, để test cho dễ chưa. Rồi nếu user không rỗng, đây là đã có, nếu là admin, nếu các bạn đó có hai quyền phân cấp quyền admin và user bình thường thì các bạn thêm cái này, còn không thì các bạn chỉ có phần là kiểm tra này nếu rỗng cái này thôi ha. Mình đây có quyền admin nữa, có thông tin là admin thì sẽ kiểm tra. Rồi nếu ok là session login, ok. Rồi nếu kiểm tra đúng là login thì đưa đường dẫn của uploader vào và upload URL vào, còn mình sẽ là uploader là public upload. Và ở đây các bạn có thể dùng user chia làm nhiều cấp của user, mỗi user sẽ sử dụng một folder riêng, hoặc các bạn có thể bỏ phần này là user chung hết, là chung tất cả user chung folder, các bạn bỏ phần sau, bỏ phần sau này. Đó, đây mình chia nhiều cấp. Rồi nếu đúng đăng nhập thì cái này bảo mật thì cho phép, còn ngược lại thì cho font, đây mình cho chu để test luôn. Rồi cho chu hết để test, xong phần này đi. Rồi đó, rồi qua đây kiểm tra lại, ok chưa. Rồi chưa ok. Rồi kiểm tra xem bị lỗi cái gì. Rồi xem file log của Laravel có không, không có. Rồi request, true. Rồi bạn quay lại quét đây. Cái tại sao nó yêu cầu không hợp lệ này, mình còn thiếu một cái nữa là vì chúng ta đã đổi cái connector này làm file connect, hoặc các bạn vào trực tiếp file này, các bạn add vào cái Laravel này vào đây connector, cái Laravel này. Nhớ kỹ cái này phải đặt trước của Autolab bên này, nhớ kỹ đặt trước, các bạn đặt sau là nó sẽ không chạy. Rồi đặt trước này, các bạn vào đây, các bạn bắt vào đây. Bây giờ mình đã đổi đường dẫn rồi nên mình sẽ dùng cái này. Bây giờ các bạn muốn gọi connector này thì sao, config. Rồi mình sẽ config đây, config chấm connector path. Rồi bây giờ mình sẽ đổi đường dẫn connector lại. Các bạn có thể dùng thư mục đường dẫn không tuyệt đối cũng được, và mình sử dụng đường dẫn tuyệt đối cho dễ. Set public set es set ck finder. Rồi connector chấm php. Rồi đó, bây giờ mình quay lại thì quay lại. Rồi connector. Rồi nào vẫn chưa. Rồi chưa dùng, chưa đúng. Connector để mình coi xem nó đã nhận chưa. File config, config nó còn cat, locat.
nó còn locate nha các bạn, nhớ cái kiểm tra cái này. Rồi ok rồi, giờ mình quay lại. Rồi vào lỗi là Laravel dòng 6. Rồi Bootstrap Autoload. Rồi tại vì đây mình sử dụng, mình đã config lại của suộc mình, config lại một xíu. Đây mình sẽ đường dẫn lại, sửa lại là vendor, do mình đã sửa được Autoload này, mình đã sửa lại một xíu nên khác suộc gốc một xíu. Bây giờ mà các bạn chỉnh lại ha. Rồi ok, rồi chắc chắn đó, đây đã thành công. Đó, chúng ta đã có thể config ha. Rồi ok, đó những cái bước các bạn cần làm. Bước thứ nhất, các bạn cần là chuyển ra file connector ra, là chuyển ra ngoài đầu. Bước thứ hai, bạn vào config chỉnh lại đường dẫn connector này lại. Bước thứ ba, các bạn tạo một cái file là Laravel. Đây là cái đường dẫn là document root ha. Bạn suộc bạn chạy localhost, nếu mà không phải virtual host thì bạn phải chỉnh lại đường dẫn cho đúng với suộc gốc của nó. Rồi gọi thuộc vendor autoload ra, đó, và cái này ra. Rồi các bạn require cái file đó, nhớ kỹ các bạn phải require trước cái autoload của connector này, để sau là sẽ báo lỗi và không chạy được. Đó, sau khi các bạn require rồi, nó sẽ có tất cả các thư viện của Laravel. Khi đó trong file config này các bạn thể phải gọi ra. Tại sao mình có thêm thư mục có quyền admin này? Thì ví dụ như các bạn có thể sau này các bạn thể add thêm ở đây thì suộc tay này một thêm cấp nữa. Ví dụ như là nếu là admin, if $admin, nếu đúng là admin thì ví dụ admin chỉ những admin mới có quyền xem một số cái, ví dụ như lịch suộc tay mình cho thêm một cái nữa là ở đây là ví dụ như là video, chỉ những admin thì mới có quyền xem video như là mb4 w ma windows v gì đó flv. Đó, ví dụ như vậy thì chỉ quyền admin thì mới có thư mục này hiện ra. Đó, còn user bình thường không có, các bạn hãy thêm quyền này, tùy các bạn. Và thêm một cái nữa, ở đây các bạn muốn sử dụng thư email hình thumb thì các bạn bắt buộc phải có thêm một cấu hình này cho mình. Đây, cấu hình này thumbnail, mặc định của thumbnail của nó sẽ có, mặc định của nó có hết rồi, nhưng mà nếu các bạn muốn thêm thì các bạn có thể dùng thêm, là thêm cái feed này, thumbnail này là chế độ 250, hình nhỏ, kích thước là 250 x 250. Ở đây suộc gốc mình đã có sẵn ở đây. Rồi ví dụ đây mình sẽ có file HTSS cho các bạn luôn. Ở đây là cái để lấy hình thumb. Đó, mặc định sẽ là 250 theo cái file config này. Các bạn có hình, các bạn muốn có hình khác, ví dụ là 300 thì các bạn chỉnh sửa qua đây, chỉnh sửa là 300 thì mặc định sẽ có hình thumb là 300. Cái thứ nhất. Rồi để lấy được thumbnail thì các bạn bắt buộc phải vào trong thư mục là vendor của CK Finder này. Vào đây chọn CK suộc, CK Vendor. Đây các bạn chọn tiếp nhiều cấp. Rồi vào thư mục backend này, backend factory. Đây các bạn, đây tìm đến cuối file, nhớ kỹ tìm đến cuối file. Cái dòng này các bạn bắt buộc phải comment lại. Bắt buộc, tại sao phải comment? Mình giải thích cái này. Tại vì khi các bạn sử dụng là đây upload này, vừa nãy như nó sai đường dẫn rồi, để mình chỉnh sửa lại coi. Public upload user chưa có, sau này chưa có đây. Rồi ví dụ như rồi để mình tải lên để tạo một thư mục ra cho bạn thấy. Trước tiên mình trở lại comment này trước. Đây mình trở lại như cũ ha. Rồi mình tải lên. Đó, tải lên. Rồi bây giờ tình đã có rồi. Rồi mình kiểm tra lại. Đây upload chưa có. Đây nó xa thư mục khác rồi. Chắc đường dẫn mình sai.
Rồi đây get. Đây, khi các bạn nó sẽ tạo ra thư mục này, nó có file này. Thì khi nó tạo ra file này thì các bạn không thể, nó chặn này, nó chặn URL, không thể lấy được hình thumb. Xe tiếp Danny chặn tất cả. Nên các bạn bắt buộc phải comment cái dòng này lại thì mới lấy được. Rồi, user login vừa nãy mình cho bằng font, đường dẫn nó sai, đường dẫn mặc định. Rồi, cách nhanh nhất đây là mình hướng dẫn các bạn ha. Do cái đường dẫn này mình không kiểm tra lại, chưa kiểm tra lại để xem là cái nó đúng đường dẫn không, để kiểm tra. Rồi, coi nó đúng đường dẫn chưa, kiểm tra lại. Rồi, đúng rồi. Rồi, đúng. Rồi, mình sẽ up lại lên thử thành khác. Rồi, chọn lại. Rồi, mình xóa đi, up lại. Tải lên. Rồi, để mình kiểm tra lại. Rồi check. Public upload. Nó chưa ra. Chưa tạo được folder. Do đây. Rồi, bây giờ chúng ta cần sửa lại xíu ha. Mình quên, nãy giờ mình quên phần này. Rồi, bay URL. Ở đây bay URL mình đã có uploader rồi. URL, bay URL. Đây, mình chưa vào. Bay URL vào. Rồi. Uploader, các bạn đưa vào. Rồi, uploader. Rồi, xong. Để chúng ta save lại. Rồi, bây giờ mình lau lại ha. Giờ là chính xác rồi đó. Rồi, bây giờ mình tải lên. Tải lại. Ok. Rồi, bây giờ mình xem lại suộc nè, upload nè. Có rồi. Đây, seconder cat. Đó. Và comment bây giờ nó không có. Bây giờ các bạn cho mình thấy, mình cho các bạn thấy nào. Đây, mình dụ mình copy cái seconder này, cái cat này, mình lưu qua ha. Tại vì nãy chúng ta bỏ cái đó. Ở đây. Cat thumb, xem vào đây. Ví dụ vậy đi trước đi. Rồi, bây giờ mình cái view thumb ha. Đây, view thumb. Rồi, bây giờ mình sẽ viết thêm thumb chỗ này. Vì URL mình đã viết sẵn ha. Rồi, chưa có. Bước thứ nhất. Rồi, các bạn cần vào chèn pha set cái này vào. Rồi, copy cái này. Ở đây mình có sẵn rồi, các bạn không cần làm gì hết. Rồi, mở HTSS của này lên. Chó vào. Rồi, xem lại. Không cho phép, quyền không cho phép. Vì cái file public nè, HTSS này nó đã chặn rồi, không cho lấy cái hình này ở thư mục là thumb này thì may đây. Đó, nó có hình thumb. Nó chặn không cho lấy. Nên chúng ta phải xóa cái comment cái dòng này đi để nó không tạo được file HTSS, nó không tạo ra. Hoặc chúng ta phải xóa cái file HTSS này rồi xóa nội dung đi. Xóa nội dung đi thì chúng ta xem lại. Nó sẽ ra. Nếu chúng ta xóa nội dung ở đây thì nó sẽ không tạo nội dung trống, nó không tạo file set thì nó sẽ không có. Ví dụ các bạn có thể xóa được một file, nhưng mà ví dụ các bạn nhiều user thì các bạn không thể xóa hết được. Thì khi đó chúng ta phải tìm từng file và xóa. Cái đó rất là mất công và không biết khi nào user tạo được. Ví dụ các bạn mà nằm trong web lớn thì không biết khi nào user đăng ký, user nào tạo ra thì bắt buộc các bạn phải là comment dòng này lại để nó không tạo. Đó. Đó là chúng ta đã hoàn thành. Còn ví dụ ở Framework thì các bạn thể tạo ra một cái file config như nãy của mình ở
JS này, các bạn tạo một file như thế này, bạn require nó vào. Còn với code thuần thì các bạn là không cần phải tạo các file như thế này, mà các bạn có thể gọi trực tiếp ha. Ví dụ gọi trực tiếp ở đây là OB tag hay là open section tag gì đó, các bạn gọi ra và các bạn có thể dùng là connect database để bạn lấy ra thông tin user để có thuần dễ hơn. Ở đây các bạn dùng framework thì hơi khó thôi, còn dùng có thuần thì nó rất là dễ ở cái phần này. Phần config này nhớ các bạn phải thêm phần này để nó tinh chỉnh lại cái connector lại. Thế là xong, để nó gọi ra được là connector đó. Đây các bạn thấy connector. Rồi, bước tiếp theo. Ở đây các bạn thấy là connector này nó có rất nhiều tham số này. Ở đây chúng ta muốn thêm connector này, ví dụ như khi nó upload đâu là upload file. Ở đây là method bot mà chúng ta muốn truyền thêm một tham số vào cái đường link URL của này. Ví dụ các bạn muốn là token gì đó thì làm sao để các bạn chèn vào được, thì không thể nào các bạn dùng cách bình thường được, mà chúng ta phải có một cái nữa. Ví dụ đây các bạn thấy đây config chấm path bằng. Rồi, đây là cách để chúng ta thêm một cái tham số vào URL của CK Finder. Rồi, tham số này bạn tên là gì thì ở dưới này các bạn viết cho mình cái tham số đó, chấm đặt token luôn đó, nó sẽ tự động nó nhận. Đây là token đó. Rồi bây giờ bạn request lại ha. Rồi để kiểm tra cú thì các kiểm tra xem có rồi. Rồi các bạn sẽ thấy đây tham số token header cuối cùng này sẽ có token đó. Đây token ở đây. Các bạn muốn thêm một tham số nữa thì làm sao? Thì đơn giản bạn thêm vào đây cách dấu phẩy token 2. Cứ mỗi tham số như vậy các bạn thêm dấu phẩy, và dưới này các bạn làm gì? Ghi tên lại. Ở trên này cái tên là gì? Dưới này ghi tên đó, viết lại lần nữa. Đây là token 2. Rồi, chúng ta liền quay lại tiếp tục. Rồi xem các file config có chưa? Ok, có token 2. Bây giờ mình kiểm tra lại connector lại ha. Rồi, một file connector. Rồi các bạn sẽ thấy đây token 1 và token 2. Đó là cách bạn truyền tham số vào. Ví dụ như user, các bạn để kiểm tra một user nào đó nó load cái folder của cái gì đó thì bạn thể truyền vào. Ở đây các bạn có thể truyền một cái là JWT, token là dạng JWT hay là cái dạng gì đó bạn truyền vô. Đó. Rồi, cái suộc này mình sẽ up lên. Cái suộc này mình sẽ up lên nhóm các mình. Ở đây cái suộc này secondary base này. Các bạn về có thể giải nén ra. Thì trong này mình đã có file TSS rồi. File set cấu hình sẵn rồi. Bạn chỉ làm theo hướng dẫn thôi, không cần làm theo hướng dẫn được. Và thứ hai là file public này. Ở đây mình có thư mục upload rồi ha. Nếu mà thư mục upload của bạn khác thì các bạn phải chỉnh lại của cái file này, chỉnh lại đường dẫn lại cho nó đúng. Thư mục upload của bạn ở đây để ở đâu thì chỉnh lại phần đầu này, còn phần sau các bạn giữ nguyên cho mình ha. Với lại cái thumb của bạn là muốn chọn là kích thước bao nhiêu, mặc định bao nhiêu, các bạn chỉnh lại cho mình. Thứ hai nữa, trong seconder này mình sẽ giữ lại là file config. File config đã chỉnh lại là đường dẫn connector rồi ha. Nếu các bạn có thêm cái không nhớ cái phần này thì mình đây mình có thể lưu cho bạn luôn, mình có thể coi lại video hoặc gì đó. Rồi, và file config này file config mẫu của mình ha. Bạn có thể về chỉnh lại. Ở đây upload mình đã trả về nguyên mẫu ban đầu là lỗng hết, phần trên để nguyên. Rồi phần dưới ví dụ này các bạn hãy chỉnh lại theo cái ý muốn của mình ha. Rồi file connector mình đã thêm. Còn file core này, trong thực core này thì CK Finder mình đã bỏ cái file backend này, mình đã bỏ cái comment cái dòng cuối cùng này, dòng cuối cùng rồi. Các bạn chấp đè lại cũng được
ha, hoặc là các bạn tải xuống mới về, bạn chép lên. Rồi, video của mình đã hướng dẫn các bạn tới đây. Chúc các bạn có thể lắc thành công, và nhớ các bạn hãy theo dõi kênh của mình để nhận những video sau này nhiều hơn nữa. Chúc các bạn thành công. Mọi thắc mắc các bạn thể add Facebook của mình vào, và mình sẽ hỗ trợ các bạn hết mình. Rồi, chúc các bạn thành công. Xin chào và hẹn gặp lại các bạn trong các video sau. Rồi, đó. Quên nữa, ở cái hình thumb này, nhớ kỹ là khi chúng ta khi chúng ta browse lau lên và chúng ta chọn hình thì mặc định sẽ là hình lớn này, đường dẫn sẽ trả lại là hình lớn. Rồi, các bạn chỉ việc viết lại cái rewrite dùng hàm str rewrite, các bạn sửa thêm vào chữ thumb này, phần đầu upload và hình thumb này là nó sẽ ra hình nhỏ ha. Bạn nhớ kỹ điều này. Chúc các bạn thành công. Cảm ơn các bạn rất nhiều.